Đảm bảo an toàn tuyệt đối khi lái xe là một điều vô cùng quan trọng. Và đây là bộ sưu tập giày bảo hộ chống nước dành riêng cho anh em chơi xe Harley Davidson. Được làm bằng lớp da bền bỉ, có khả năng chống thấm, chống va đập và chống mài mòn, rất phù hợp cho mọi điều kiện thời tiết. Đặc biệt, giày bảo hộ còn giúp bảo vệ phần mắt cá chân nhằm giảm thiểu mọi va đập và giúp anh em tự tin di chuyển trên mọi nẻo đường. Hãy đến ngay showroom của chúng tôi để lựa chọn những món đồ bảo hộ tốt nhất.